Rồi, hello anh em nhá. Đây, hôm nay lên hình cho bác mấy em họ mi đuôi lá vả chim khá là đẹp các bạn. Đấy, lông vàng các bác nhé. Đấy, lông vàng chim đẹp. Em này thì cần khoảng 80% rồi anh em nhá. Chim ho tốt, giọng khá là vang. Em chim này thì vừa về nhà em hôm qua thôi, chiều hôm qua 6 giờ chiều hôm qua. Đấy, đến sáng nay thì em mang ra để quay clip cho anh em xem. Chim rất là đẹp các bạn. Đấy, bóng bộ đẹp, ngực nở, ngực rộng các bác nhá. Em này thì em để lại cho các bác giá cả rất là hợp lý thôi, nhẹ nhàng cho anh em nghe hot. Anh em nào kết thì có thể alo cho em qua số điện thoại là 0978 767 689 các bác nhá. Chim nó mới về nhưng mà thể hiện cũng khá là ok rồi. Nhưng chim mới về nhà em nhưng mà hot được như này là điện đó mới là rất là ổn định đấy các bác nhá. Bởi vì nhà em rất là nhiều chim. Hiện tại bây giờ trong nhà có khoảng 20 con chim ni. Đấy, nên là những con chim mà nó về mà nó dám hót lại chim nhà như này ấy, thì là những con chim rất là mau mỏ và tố chất được các bác nhé. Nên anh em nào mà kết thì có thể alo cho em. Đấy, chuyển nhượng nhanh gọn cho anh em chơi.